Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô gái bị sát hại trong phòng trọ có hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn, bố mẹ nạn nhân sống ly thân nhiều năm. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Liên quan đến vụ việc cô gái VTQT, 19 tuổi, quê huyện Lý Nhân, Hà Nam, bị sát hại trong phòng trọ tại ngõ 279 đường Hoàng Mai, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, Hà Nội. Trao đổi với PV, ông T, chủ nhà trọ nơi nạn nhân T sinh sống cho biết, nạn nhân cùng mẹ đến thuê phòng cách đây khoảng 5 tháng. Tuy nhiên, hai mẹ con T tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel lại ở hai phòng khác nhau. Mẹ của T vào buổi tối thường đi bán xôi, bánh bao ngoài khu vực Hồ Đình Lự. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. T ở với mẹ nên tôi cũng rất yên tâm, không nghĩ mọi chuyện lại xảy ra thế này. Nạn nhân có ngoại hình cao ráo, xinh đẹp. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô ấy học hay làm gì thì tôi không rõ, tôi ít khi tiếp xúc, ông T nói. Khu nhà trọ gia đình ông T, nơi xảy ra vụ việc. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ảnh NL. Theo ông Trần Việt Dũng, trưởng công an xã Đức Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, cho biết nạn nhân T có hộ khẩu thường trú tại địa bàn xã. Theo vị trưởng công an xã này, T có hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thời gian trước đó cả gia đình T phải sống trong căn nhà cấp 4 cũ kỹ, ọp ẹp. Vài năm trở lại đây bố mẹ T sống ly thân. Nói về lý do khiến bố mẹ T sống ly thân, ông Dũng cho biết, trước đó mẹ T dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel đi xuất khẩu lao động. Sau khi về nước mẹ T đòi tiếp tục được đi lao động ở nước ngoài, nhưng bố T không đồng ý nên dẫn đến việc sống ly thân. T lên Hà Nội buôn bán cùng với mẹ, còn em trai T cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Là Phát, sinh năm 2009, ở cùng với bố ở quê, ông Dũng nói. Theo ông Dũng, hoàn cảnh kinh tế gia đình T, giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khá khó khăn do bố T làm nông nghiệp, không có nghề nghiệp ổn định, còn mẹ T thì sống ở Hà Nội thuê phòng trọ buôn bán mưu sinh qua ngày. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước đó, chiều ngày 17 tháng 6, cơ quan chức năng phát hiện tại một ngôi nhà trong ngõ 279 đường Hoàng Mai, phường Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai, Hà Nội, có một cô gái tử vong. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nạn nhân được xác định là VTQT, 19 tuổi, quê huyện Lý Nhân, Hà Nam. T được phát hiện đã tử vong với nhiều vết thương trên cơ thể. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếp nhận thông tin, Công an quận Hoàng Mai đã tiến hành khoanh vùng truy xét và xác định nghi phạm là Nguyễn Duy Cường, 25 tuổi, quê Lào Cai. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản thân Cường sau khi gây án đã bỏ trốn lên gần khu vực biên giới và đến trụ sở công an ở Lạng Sơn đầu thú. Nguyễn Duy Cường sau đó được di lý từ Lạng Sơn về Hà Nội để phục vụ công tác điều tra. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hiện Công an quận Hoàng Mai đang lấy lời khai của nghi phạm này để làm rõ vụ việc.